sự hòa giải hay mối quan hệ gia đình. Bí ẩn 3 chiều đằng sau tin đồn tái hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Một cơn bão bất ngờ. Cú sốc mâu giáo của cặp vợ chồng ly hôn ngày 16 tháng 3 năm 2025. Một bức ảnh mờ của cặp đôi Lý Anh và Phùng Thiệu Phong xuất hiện trước công chúng lần đầu tiên sau 3 năm. Tay trong tay bế con trai tương tường và bước vào trường mẫu giáo. Hàng ngàn cuộc thảo luận sôi nổi. Chủ đề tập trung vào hai từ hòa giải. Làm sao bức ảnh này không khiến người ta đau lòng được? Phùng Thiệu Phong đồng thời đăng dòng "Chưa có anh ở đây sẽ không bao giờ lạnh lên Nuyen", như thể anh đang đáp lại tình cảm chưa được giải tỏa từ xa. Để tạo điều kiện cho việc tái hôn, anh đã chi hàng trăm triệu nhân dân tệ để mua một căn nhà sang trọng ở Tam Á như một món quà chân thành, đồng thời xin lỗi Triệu Lệ Dĩnh 3 lần, cố gắng hàn gắn rạn nứt giữa hai người. Hoặc có thể là kỳ nghỉ cuối năm 2023, Phùng Thiệu Phong đưa Triệu Lệ Dĩnh và con trai trở về từ Tam Á. Bầu không khí giữa hai cha con vừa gần gũi vừa ngầm hiểu dường như chứng minh mọi chuyện không hề đổ vỡ như lời đồn đại của thế giới bên ngoài. Lời kêu gọi hòa giải của công chúng không phải là vô căn cứ, mà là mong muốn về một gia đình trọn vẹn, một sự thể hiện cảm xúc. Nhiều người khao khát được trở về với hơi ấm gia đình, ngay cả khi hơi ấm đó chỉ còn là hình ảnh của quá khứ. 2. Bí ẩn của cuộc chia tay. Mối hận thù giữa mẹ chồng và nàng dâu và khoảng cách tính cách. Mặc dù người ngoài suy đoán liệu hai người có làm lành hay không, nhưng nhìn lại sự tan vỡ trong mối quan hệ dẫn đến ly hôn của họ không phải là chuyện ngày một ngày hai. Mối hận thù giữa mẹ chồng và nàng dâu trở thành khoảng cách không thể vượt qua giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Mẹ Phùng đây, sau khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh không chỉ phải chịu áp lực từ mẹ chồng mà còn phải chịu đựng những yêu cầu nặng nề từ gia đình. Bà thậm chí còn buộc phải từ bỏ sự nghiệp và sống cuộc sống nuôi chồng và nuôi con. Hơn nữa, người ta còn tiết lộ rằng mẹ của Phùng đã cấm Triệu Lệ Dĩnh đến thăm con trai mình. Chuỗi áp bức này cuối cùng đã khiến mối quan hệ giữa hai người dần trở nên xa cách. Cùng lúc đó, sự khác biệt về tính cách giữa hai vợ chồng ngày càng trở nên rõ rệt. Triệu Lệ Dĩnh quay trở lại đóng phim chỉ 4 tháng sau khi sinh con. Từ theo Win Pelosi in Pinelli đến hạnh phúc trong 10.000 ngôi nhà, cô đã vươn lên đỉnh cao bằng sự chăm chỉ và tài năng của mình và trở thành người được yêu thích của ngành giải trí. Tuy nhiên, sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong đang dần đi xuống. Hình ảnh của ông bị mô tả là một ông chủ béo ú và thường xuyên có báo cáo cho rằng ông mắc chứng trầm cảm. Một là hoang dã, ngay cả chuyện kết hôn cũng trở thành nỗi đau trong lòng Triệu Lệ Dĩnh. Cô chưa bao giờ có một đám cưới hoành tráng và sự tiếc nuối này là không thể bù đắp trong lòng người hâm mộ. Liên quan đến tin tức tái hôn, thậm chí còn có tin đồn rằng một trong những điều kiện để tái hôn là Phùng Thiệu Phong cần phải tổ chức hôn lễ ở Bali. Tuy nhiên, trớ trêu thay, điều này 3 năm sau, cô quê sòng, anh giữ thái độ khiêm nhường để chữa lành vết thương của mình. Giải thưởng Magnolia Award, từ hạnh phúc đến vạn gia đến trái tim Kiều Yến. Cả kịch bản và vai diễn đều cho thấy sự chuyển mình ngoạn mục của cô từ diễn viên bình dân lên ngôi sao hàng đầu. Năm 2025, cô đã hợp tác đầu tư với đạo diễn người Hoa gốc Miến Điện Sodain để thành lập Chapikan Visi Pictures. Mặc dù họ không công khai mối quan hệ nhưng cô sở hữu 70% công ty. Đáp lại những lời bàn tán về chuyện tái hôn, cô chỉ đáp lại bằng một câu chửi thề, nhưng cũng đủ để mọi người cảm nhận được bản chất thật của cô. Sự thẳng thắn này khiến nhiều người cảm thấy khá mới mẻ. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại phải đối mặt với sự phản công trong im lặng. Vào tháng 6 năm 2025, anh ấy đi mua sắm tay trong tay với một cô bạn gái nghiệp dư, dường như là một phản ứng trước vụ bê bối liên quan đến vợ cũ của anh ấy. Cư dân mạng tỏ ra thông cảm và nói rằng, ít nhất thì anh ấy cũng đã trở lại bình thường. Việc cho đi một ngôi nhà để tìm kiếm sự hòa giải có thể được mô tả như là cảnh tượng hương thơm thực sự của mẹ chồng giàu có. Sự thay đổi này đã gây ra nhiều cuộc thảo luận và chế giễu từ nhiều cư dân mạng. 4. Khả năng hòa giải, con cái trở thành sợi dây liên kết duy nhất. Tuy nhiên, thực tế liên tục nhắc nhở chúng ta rằng việc quay lại với nhau là quá khó khăn. Bà tin rằng việc bắt cóc về mặt đạo đức là tái hôn vì con cái và phải kết hôn ở tuổi 30 chỉ là một quy ước xã hội. Mặc dù vụ bê bối mới với vị đạo diễn này bị công chúng chế giễu nhưng yêu cầu của cô khi lựa chọn bạn đời lại trở nên khắt khe hơn. Phùng Thiệu Phong có vẻ tụt hậu hơn hẳn. Có tin đồn rằng ông đã đưa ra nhiều điều kiện để tái hôn và những điều khoản như không bao giờ ly hôn và tài sản thuộc về người phụ nữ là vô lý. Câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh rất đơn giản và rõ ràng, cái tôi thiếu là một căn biệt thự sao? Câu này cho thấy sự sáng suốt và lý trí của cô. Mặc dù vậy, tương tương của đứa trẻ vẫn luôn là sợi dây liên kết không thể phá vỡ giữa hai người. Triệu Lệ Dĩnh dành thời gian bên con trai. Phùng Thiệu Phong cũng thường xuyên đưa con trai đi xem nhạc nước, thể hiện tình phụ tử trọn vẹn. Tuy nhiên, liệu mối quan hệ gia đình này có thực sự cần đến hôn nhân để duy trì hay không có lẽ vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải. Mối quan hệ mới của Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục nhận được sự quan tâm. Phùng Thiệu Phong đưa bạn gái mới đến chương trình và phản ứng thông minh của anh đã gây ra nhiều tranh cãi. Cuộc hôn nhân giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từ khi công bố cho đến khi kết thúc đều khiến mọi người có cảm giác diễn ra cực kỳ nhanh chóng, giống như một cơn bão táp. Tin tức Triệu Lệ Dĩnh có mối quan hệ mới vừa được tiết lộ, nhiều người dường như vẫn chưa hết bàng hoàng. Nhưng tin mới của Phùng Thiệu Phong lại lặng lẽ đến, anh bất ngờ tuyên bố mình đã có bạn gái mới. Điều này khiến người ta tự hỏi, liệu mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong có được hiểu là một đòn trả đũa đối với Triệu Lệ Dĩnh không? Tuy nhiên, khi họ công bố kết hôn, không có nhiều lời chúc phúc từ thế giới bên ngoài, mà thay vào đó là nhiều sự lo lắng hơn. Lịch sử tình trường phong phú của Phùng Thiệu Phong cùng với khoảng cách tuổi tác giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh
khiến nhiều người nghi ngờ về tương lai của cuộc hôn nhân này. Không lâu sau, tin tức Triệu Lệ Dĩnh mang thai được tiết lộ, câu nói kết hôn sinh con nhanh chóng lan truyền. Vào những ngày đầu mới kết hôn, mặc dù có một số khoảnh khắc ngọt ngào được tiết lộ, chẳng hạn như tình cảm của mẹ Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh, và mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu giữa hai người dường như rất hòa hợp, nhưng cuộc hôn nhân này không kéo dài được lâu. Cả hai nhanh chóng tuyên bố ly hôn và sự việc diễn ra quá nhanh đến mức gây sốc. Sau khi ly hôn, có nhiều suy đoán khác nhau về lý do họ chia tay. Thậm chí có người còn nói Triệu Lệ Dĩnh ly hôn là để bỏ cha, giữ con, nhưng những lời này không liên quan. Vì lý do công việc, họ phải xa nhau trong phần lớn thời gian, khiến mối quan hệ của họ dần rạn nứt và cuối cùng họ chia tay trong hòa bình. Mặc dù cuộc hôn nhân này không được ủng hộ ngay từ đầu và sau đó được chấp nhận, nhưng sự thay đổi nhanh chóng từ thông báo kết hôn sang ly hôn đã để lại nhiều bí ẩn chưa được giải đáp và cũng khiến mọi người phải suy nghĩ sâu sắc về hôn nhân, tình cảm và lựa chọn cá nhân. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã dành nhiều thời gian và sức lực hơn cho sự nghiệp của mình. Gần đây, cô đã giành được giải thưởng Phi Thiên cho những nỗ lực của mình, đánh dấu thành công tiếp theo trong sự nghiệp của cô. Về chuyện tình cảm, cô ấy cực kỳ kín tiếng. Có tin đồn về mối quan hệ của cô với đạo diễn Triệu Đức Ân gây ra nhiều tranh cãi. Cảm xúc này trở nên rõ ràng hơn, đặc biệt là sau khi mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong bị lộ. Việc tìm kiếm sự cân bằng giữa người hâm mộ và tình yêu là một thách thức lớn đối với nhiều ngôi sao nữ. Câu chuyện bắt đầu từ chuyện tình của Triệu Lệ Dĩnh. Cách đây không lâu, truyền thông rộ lên tin tức Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn Triệu Đức Âm đang hẹn hò. Đạo diễn Triệu Đức Âm thường xuyên đến thăm nhà Triệu Lệ Dĩnh và trò chuyện thân mật với các con của Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Đức Âm sinh ra ở Myanmar. Tin tức này đã gây xôn xao dư luận. Tuy nhiên, bản thân Triệu Lệ Dĩnh không lên tiếng, dường như cô đã ngầm thừa nhận mối quan hệ này. Sau đó, Triệu Lệ Dĩnh lại tham dự một buổi họp mặt Opholan tại Thượng Hải với mái tóc hồng. Vì đây là lần đầu tiên cô xuất hiện sau xì căng đan ngoại tình nên có rất nhiều truyền thông và người hâm mộ có mặt tại hiện trường. Vẻ ngoài của Triệu Lệ Dĩnh khá nổi loạn, như một lời tuyên chiến với thế giới. Giới truyền thông cũng không tiếc lời chỉ trích, cho rằng diện mạo mới của Triệu Lệ Dĩnh xấu xí. Triệu Lệ Dĩnh còn bá đạo hơn nữa. Cô đăng 3 bài cập nhật vào buổi tối, thậm chí còn có cả những câu chửi thề. Chuyện này lập tức trở thành chủ đề nóng hổi, được mọi người bàn tán xôn xao. Tuy nhiên, hành động này cũng bị chỉ trích. Triệu Lệ Dĩnh sau đó đã xóa 3 bài cập nhật. Sau khi khuấy động làn sóng dư luận, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong phòng phát sóng trực tiếp. Lần này cô vẫn giữ mái tóc hồng, tuy chỉ xuất hiện vài phút, nhưng nụ cười trên mặt cô lại có vẻ gượng gạo. Giữa hai hàng lông mày hiện lên vẻ mệt mỏi, thỉnh thoảng cúi đầu xem bản thảo. Một người phụ nữ trưởng thành đã trải qua những thăng trầm trong cuộc sống sẽ biết cách kiểm soát nhịp độ và quy tắc sống của mình, nhưng không nên can thiệp quá nhiều vào lựa chọn của cô ấy. Bạn có quyền lựa chọn lối sống mà bạn muốn và quyết định khi nào bắt đầu một mối quan hệ mới. Cuộc sống thật phức tạp và số phận giống như bức ảnh mờ ảo, luôn đầy giấy những điều chưa biết và thay đổi. Hãy cố gắng hết sức để làm tốt hơn và để tình cảm gia đình từng tồn tại tiếp tục sưởi ấm con bạn khi chúng lớn lên. Chúc phúc cho Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong hạnh phúc.